Trong quá trình quay Peaky Blinders thì diễn viên Cillian Murphy ước lượng mình phải hút khoảng 3.000 điếu thuốc cho mỗi mùa, tức là khoảng 500 điếu một tập. Nhưng có một sự thú vị hơn mà hầu hết mọi người đều không biết. Một số ấn tượng khác cũng liên quan đến khả năng ăn chơi của Thomas Shelby, đó chính là 213 cốc rượu trong xuyên suốt 6 season, tương đương với 6 ly một tập. Dĩ nhiên, giống như thuốc lá thì đây cũng là rượu giả thôi, bởi vì nếu mà là rượu thật thì chắc Thomas Shelby giờ đã đi vào viện rồi. Điều đáng nói ở đây là Tommy gần như chỉ uống rượu whisky, chứ hiếm khi chạm vào các loại rượu khác. Và đặc biệt hơn cả là hãng rượu yêu thích của Tommy lại là một tên huyền thoại của làng whisky, đó chính là Bushmill. Giới chơi rượu thường có một câu là The story of whiskey is the story of Bushmill, tức là câu chuyện của whisky là câu chuyện của Bushmill. Câu chuyện của Bushmill đó là một câu chuyện về một nhà máy đã vượt qua trăm ngàn khó khăn. Có những lần mà họ đã tưởng chừng không thể nào gượng dậy được, nhưng mà họ vẫn làm được. Câu chuyện đó là gì thì hãy cùng tôi tìm hiểu ngay sau đây. Đầu tiên chúng ta hãy tìm hiểu về bối cảnh mà Bushmill được thành lập. Như tôi đã nói trong video trước, whisky là gì thì đó chính là tại Ireland. Thật ra thì cái kỹ thuật nấu rượu này đã có nguồn gốc từ năm 1200 khi mà được những người truyền giáo châu Âu mang vào đây. Cụ thể là sau các mùa vụ thì khi mà không biết phải làm gì với lượng ngũ cốc dư thừa và cũng không có một cách nào để bảo quản chúng một cách tốt nhất, thì những người nông dân ở đây đã học được cách nấu rượu và uống. Tương truyền rằng vào năm 1276, khi Sir Robert Savage của xứ Ark đến Ireland để mở rộng lãnh thổ, ông đã may mắn đánh thắng được người dân bản địa ở đây nhờ một thứ gọi là a mighty drop of aquavite, tức là những giọt rượu mạnh mà sau này thì người ta chắc chắn rằng đó chính là rượu whisky. Tuy nhiên thời kỳ ngày xưa thì cái việc nấu rượu whisky này nó khá là bộc phát và chưa có một cái quy trình hay là quy chuẩn hóa chuyên nghiệp như ngày nay. Bước nhảy vọt đầu tiên của rượu whisky đến vào năm 1608 khi mà vua James đệ nhất ban cho Sir Thomas Philip một cái giấy phép để ông có thể nấu ra whisky base tại hạt Antrim ở phía Bắc Ireland. Nơi đây thì có một con sông chạy qua và có thể các bạn có thể đoán được rằng tên con sông đó là gì. Đúng vậy, dòng sông này mang tên là Bushmill. Nước của nó được sử dụng trong những chai rượu whisky hợp pháp đầu tiên trên thế giới. Đó cũng chính là lý do mà tại sao số 1608 luôn xuất hiện ở khắp các chai rượu của Bushmill như một cách để họ tự hào về cái bề dày lịch sử và một cái vị thế của người đi đầu. Gần 200 năm sau, vào năm 1784, công ty trách nhiệm hữu hạn Bushmill đã được ra đời bởi Hugh Anderson với 2 nồi chiên cất nhỏ và đẩy Bushmill sang bước nhảy vọt thứ hai. Hoạt động từ năm 1885 thì thật tiếc là nhà máy này đã bị cháy rụi một cách hoàn toàn. Tuy nhiên, ý chí của những người đằng sau huyền thoại này không cho họ chùn bước. Trên trang chính thức của Bushmill, họ đã mô tả quyết tâm của họ thời kỳ đó như sau. Trên ngưỡng cửa của sự hủy diệt, chúng tôi thực hiện điều mà Bushmill luôn làm. Chúng tôi quay lại làm việc một cách ngang bướng. Chúng tôi gây dựng lại mọi thứ, thậm chí còn to lớn hơn và chất lượng hơn trước. Wow, quả là một quyết tâm đầy nghị lực của những con người thời kỳ ngày xưa làm việc trong nhà máy tại Bushmill. Và những cái sự quyết tâm đó của những con người Bushmill đã được đền đáp một cách vô cùng xứng đáng. Đó là khi mà cái nhu cầu cho rượu whisky tăng mạnh thì vào năm 1889 tại một hội chợ thế giới. Tại hội chợ này thì cũng là dịp mà Eiffel Tower được khánh thành ra mắt với công chúng lần đầu tiên. Thì rượu Bushmill đã giành huy chương vàng trong dòng rượu whisky của họ. Các bạn thấy phục họ chưa? Chưa dừng lại ở đó thì cái rượu Bushmill thời kỳ ngày xưa hot tới mức độ mà công ty phải đóng nguyên một con tàu thủy mang tên là SS Bushmill để ship rượu đi toàn thế giới. Cụ thể là họ ship tới các nước như là Mỹ, Trung Quốc, Hồng Kông hay là Singapore. Thời kỳ này về sau được gọi là thời kỳ vàng của rượu whisky. Tuy nhiên thời kỳ vàng son chẳng được bao lâu thì sóng gió ập tới với Bushmill. Đó là các sự kiện liên tục xảy ra ở thế kỷ 20, đó chính là Thế chiến thứ nhất, Thế chiến thứ hai, cuộc nội chiến Ireland hay là thời kỳ cấm vận rượu tại Mỹ. Trong đó thì thời kỳ cấm rượu tại Mỹ và cuộc nội chiến ở Ireland là hai cái sự kiện ảnh hưởng mạnh mẽ nhất tới Bushmill. Lúc bấy giờ thì Mỹ là thị trường màu mỡ nhất cho rượu Irish Whisky. Vậy nên mà khi mà Mỹ đã ban bố lệnh cấm rượu như này thì không một con tàu nào nữa có thể được rời khỏi Ireland. Hàng trăm nhà máy sản xuất rượu nói chung đã bị giảm xuống, còn có 10 nhà máy và Bushmill may mắn là người sống sót. Ngoài ra thì cái cuộc chiến giành độc lập với đế quốc Anh và những cái chính sách đối nội thời kỳ đó của chính phủ Ireland cũng không hợp lý lắm. Ví dụ như là tăng thuế việc sử dụng lúa mạch, cấm xuất khẩu và hạn chế tiêu dùng rượu trong nước đã làm suy sụp ngành công nghiệp whisky của Ireland. Tới thập niên 60 thì nơi đây chỉ còn có 3 nhà máy đại diện cho những gì còn sót lại của ngành công nghiệp whisky Ireland. 3 nhà máy này đã cùng nhau hợp tác để lập ra một công ty gọi là Irish Distillery Limited. Như khi các công ty nhỏ hợp lại thành taxi group vậy. Còn phía bên kia, ngay phía bên kia đó chính là Scotland, được gọi như là Grab vậy.
Tuy nhiên tính đến năm 2010 thì chỉ có 4 nhà máy tại Ireland hoạt động, nhưng mà hiện nay đã có là 40 nhà máy sản xuất ra 110 triệu lít cồn mỗi năm. Whisky Ireland đang thực sự trở lại. Bushmill thì bắt đầu được xuất hiện trong truyền thông và văn hóa đại chúng vào thập niên 50 và 60 của thế kỷ trước. Trong phim Peaky Blinders thì bạn có thể ý rằng mỗi khi mà Thomas Shelby vào cái quán bar Garrison ở Small Heath tại Birmingham thì anh thường order một pour. Khi order một pour như vậy với bartender thì họ sẽ rót ra một cái shot rượu của quán, và quán của họ thì luôn luôn là phục vụ rượu Bushmill. Chúng ta thấy là trong phim ấy thì khi mà Thomas Shelby order rượu thì anh được rót ra một ly gọi ly tumbler chứ không phải một ly nosing glass. Vậy có thể nói ra được điều gì? Đó chính là Thomas Shelby không có nhu cầu thẩm ở đây, anh chỉ có nhu cầu uống cho nhanh để làm hai việc: lấy khí thế đi bắn nhau và giải quyết nỗi buồn. He looked at me the wrong way. It's not a good idea to look at Tommy Shelby the wrong way. Vậy nên nếu chúng ta muốn uống một cách ngon, muốn cảm nhận được hương vị thì đừng uống như Thomas Shelby nhé. Nếu bạn thích những thông tin mà tôi vừa chia sẻ thì hãy cho tôi một like, share và subscribe kênh. Bởi vì ngay sau đây tôi sẽ mở chai rượu Bushmill này ra để review cho bạn những mùi hương mà nó mang lại. Bây giờ chúng ta hãy cùng tôi thẩm thử chai rượu whisky Bushmill này. Chai Bushmill này có giá bán trên thị trường chỉ là 600.000 đồng. Vậy nên bạn đừng nghĩ rằng cứ phải rượu đắt thì nó mới là rượu ngon. Tuy nhiên, ngon hay không thì phải thử mới biết được. Trước hết thì chúng ta hãy tìm về điều khác biệt đầu tiên của rượu Bushmill này so với các rượu Scotch khác. Đó chính là đa số rượu Ireland và Bushmill cũng là ngoại lệ, là họ sẽ chưng cất 3 lần thay vì việc mà Scotland chưng cất chỉ có 2 lần mà thôi. Cái việc chưng cất 3 lần này đã tạo ra một loại rượu whisky mà có một cái nồng độ cồn cao hơn, có vị khô hơn và ra được nhiều vị ngũ cốc hơn, và đó cũng chính là cái hương vị đặc trưng của rượu Bushmill này. Một điểm khác biệt thứ hai của rượu Bushmill so với rượu Scotch đó chính là về phần nguyên liệu. Nếu mà tại Scotland thì họ chỉ sử dụng 100% lúa mạch nảy mầm, thì tại Ireland họ sử dụng một cái mix của lúa mạch chưa nảy mầm và lúa mạch nảy mầm trộn vào nhau. Cái việc trộn vào nhau như vậy thì khi mà chưng cất ra tạo ra được một loại whisky mà có rất nhiều vị ngũ cốc, cảm giác như là bạn đang ăn một cái bánh quy vậy. Tuy nhiên đó là với đa số các nhà nấu rượu tại Ireland, còn với Bushmill thì sao? Thì họ vẫn sử dụng 100% lúa mạch nảy mầm. Họ sẵn sàng trả chi phí cao hơn để giữ nguyên cái hương vị của họ. Vậy nên họ mới là độc nhất tại Ireland. Thật ra thì không phải ngẫu nhiên mà rượu Ireland lại sử dụng cả lúa mạch không nảy mầm vào nữa. Thật ra là do hoàn cảnh đưa đẩy mà thôi. Cụ thể vào năm 1785 thì đế quốc Anh nhận ra rằng rượu whisky đến từ Ireland rất là phát triển mạnh mẽ, có nhu cầu rất là lớn, vậy nên là họ muốn thu được những đồng thuế từ đây. Vậy nên họ đã áp thuế vào cái việc mà nhà máy sử dụng lúa mạch nảy mầm. Để đối phó với tình trạng này và để duy trì được cái chi phí của họ thì một số nhà máy đã chuyển sang sử dụng hạt không nảy mầm. Một số còn đi đến một mức nữa, đó chính là sử dụng ngô thay cho lúa mạch để không phải đóng một đồng thuế nào nữa. Điều khác biệt thứ ba của Scotch whisky với cả Irish đó chính là đa phần rượu Irish whisky thì đều không có vị khói như rượu Scotch whisky. Lý do bởi vì tại Ireland thì họ không sử dụng than bùn để sấy khô lúa mạch như với những người Scotland họ làm. Và điểm cuối cùng đó chính là tại Ireland thì cái nồi chưng cất họ sử dụng đó chính là nồi pot thay cho nồi column steel. Cái nồi column steel thì có thể chưng cất liên tục mà không cần phải nghỉ ngơi, còn nồi pot thì mỗi lần chưng cất xong là phải dọn dẹp, lau chùi để cho một mẻ khác vào. Cái việc sử dụng nồi pot như vậy đã tạo ra một loại whisky có một cái hương vị đầm đặc trưng của Ireland. Và đó là tất cả những gì bạn cần biết về hãng rượu Bushmill này, một nhà máy rượu hợp pháp đầu tiên ở trên thế giới. Còn nếu bạn muốn tôi làm về nhà máy rượu nào thì hãy cho tôi biết ở phía dưới phần comment. Xin chào và hẹn gặp lại.